Tại Cá Hữu xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với kênh của Bình Bình nha. Kênh của mình chuyên về cuộc sống của người Việt ở Hồng Kông, về những nơi mình đi và những món mình ăn hàng ngày. Trong video này sẽ nói về những ngày mà mình sinh con ở Hồng Kông. Và buổi sáng hôm đó trời khá lạnh. Lúc này Bình Bình mới tới bệnh viện làm thủ tục nhập viện. Đây là cái khu vực mà mình đang ngồi chờ chuẩn bị vào gây mê đó các bạn. Đây là những cái phút giây thư giãn cuối cùng trước khi lên bàn mổ. Mình với chồng mình tranh thủ chụp hình, quay phim làm kỷ niệm. Sinh em ra Bình Bình chỉ được áp con lên người có 5 giây là em được mang đi ấp lồng liền mấy bạn. Ấp lồng để giữ ấm khác với chiếu đèn vàng da. Người ta nói là trời lạnh không có đủ ấm cho nên phải mang em bé đi ấp lồng liền. Đến chiều tối Bình Bình cũng nôn, mong được gặp con nhưng mà chưa có được gặp tại vì em bé ấp chưa có đủ ấm. Mãi đến gần khi mà mình đi ngủ thì mình mới được gặp con. Nó nhỏ xíu xiu mà nó ấm ơi là ấm. Mới sinh ra là em đã biết nhìn camera rồi nè. Hello ông bà cô chú. Sáng hôm sau mình vẫn còn truyền nước biển cho nên người không có đói bụng, nhưng mà vẫn muốn ăn gì đó. Người ta chỉ cho ăn một cái chén cháo rất là lỏng như thế này. Mới mổ xong bao tử còn rất là yếu, không có được ăn liền. Chồng mình đang thực hành cách cuốn em bé bằng cái khăn để cho nó không có cọ quậy. Mình cũng là đẻ con xong mới biết mấy cái này luôn mấy bạn. Không biết ổng bao sao mà lòi cái chân ra luôn. Nhìn mặt em rầu rĩ, chắc đang hối hận sao vô nhầm cái nhà này nghèo muốn chết. Mình đặt phòng từ sớm cho nên là được ở bên cái cửa sổ có cái nắng rất là đẹp, view rất là đẹp. Buổi sáng Luca. Dạ buổi sáng em bé Luca. Luca cháu Sàn. Luca bú bú. Bú bú mama đừng hạt ổ. Sáng ra Bình Bình order đồ ăn, mình có thể order trên cái màn hình này. Cứ bấm nút là có người tới ngay, rất là tiện. Lúc này trở đi là Bình Bình đã được ăn uống bình thường. Mình rất là đói bụng luôn cho nên là phải kêu 3 cái bánh xá xíu với một tô cháo thịt thì mới đủ no. Một buổi sáng bình yên ở bệnh viện, mình vừa ăn vừa ngắm cảnh, cũng khá là chill. Buổi trưa Bình Bình tham gia cái lớp mà dành cho cha mẹ mới sinh con. Họ dạy cho mình cách chăm sóc cho bé sơ sinh, cách tắm nè, cho bé ngủ nè, rồi cho bé vỗ ợ nè. Trên màn hình là đang nói về màu sắc và kết cấu của phân đó mấy bạn. Lỏng hay là đặc, vàng hay là xanh. Có sẵn búp bê để cho mình thực tập nữa. Buổi sáng ngày thứ tư ở bệnh viện, chồng mình mua cái bữa ăn sáng kiểu Hồng Kông ở dưới bệnh viện mua lên cho mình ăn. Cũng là một phần nuôi hoặc là mì. Xong rồi có sandwich ăn với lại xúc xích, trứng. Đơn giản mà ngon mấy bạn, ăn không có ngán. Mình thích nhất là nhìn cái mặt của em bé lúc mà vỗ ợ á. Mình bế mà đỡ ngay cái xương hàm của nó đó, cho nên cái mặt của nó đổ thịt xuống, ụt thịt xuống nhìn nó mắc cười. Chớ ra, cứ lét ra. Nhà vệ sinh thì rất là sạch sẽ, tiện nghi và cực kỳ thích hợp cho bà bầu mới đẻ, có tay cầm khắp nơi luôn. Bệnh viện này nó kết hợp Tây y và Trung y như thế nào? Ở chỗ này nè để mình cho các bạn xem. Đây là cái bình nước gừng đó các bạn. Sản phụ ở Hồng Kông là không có được rửa tay bằng nước phong tên hoặc là nước giếng, là rất là kỵ. Nước rửa tay cũng phải pha với một chút xíu gừng như vậy nè, để cho gió nó không có vô cơ thể mấy bạn. Bình cũng không biết giải thích sao cho cụ thể nữa, nhưng mà có một lần mình lười á, mình không có pha mấy bạn. Rửa tay bằng nước thường á là y như rằng đau cái khớp ngón tay liền nha. Không chỉ Bình đâu mà mấy người bạn của mình sinh rồi á thì người ta cũng nói như vậy á. Bệnh viện bên này á thì rất là tiện nghi, hiện đại, chỉ cần bấm nút á là có y tá xuất hiện, cho nên á là người thân không có ngủ lại. Bình toàn là ngủ một mình. Nhưng mà có hôm á, cái người mà nằm chung phòng với mình, người ta trả phòng. Mình nằm một mình sợ ma cho nên kêu chị Suki lên ngủ chung. Lúc này á, là mấy người bạn của tụi mình vô thăm Bình với lại em bé.
Mấy người bạn mang trái cây cho mình và mang quà cho em bé, rất là dễ thương. Mấy con thỏ Miffy này Bình để ngay đầu giường em bé dễ thương lắm mấy bạn. Ngày thứ 5 là ngày cuối cùng Bình ở trong bệnh viện. Lúc này á, là mình đang chuẩn bị để chụp hình hình gia đình với lại em bé trước khi mà xuất viện đó mấy bạn. Bệnh viện này á, trước khi mà xuất viện á, người ta có cái dịch vụ tặng cho mình cái suất chụp hình miễn phí luôn. Chụp hình xong người ta rửa tặng cho mình nè, để mình mở ra cho mấy bạn coi thử nha. Này là tờ giấy mà bệnh viện người ta nhờ mình đánh giá dịch vụ của họ. Mình đánh giá cao tuyệt đối luôn, tại vì người ta đã chăm sóc mình cực kỳ tận tâm. Nè. Bệnh viện người ta tặng cho mình cái cuốn sổ này giống như là sổ lưu bút, lưu trữ hình ảnh của em bé đó mấy bạn, sổ kỷ niệm. Cuốn sổ rất là đẹp, rất là dễ thương. Cô y tá đang quấn cho em để em tạm biệt bệnh viện, em về nhà. Tạm biệt bệnh viện, Luca về nhà. Đây là lúc Luca 5 ngày tuổi. Con về ba, hay ghê. Bình xin được phép kết thúc video tại đây. Nếu thích những video như thế này, các bạn hãy like và subscribe để ủng hộ cho Bình nha, để mình có động lực để làm thêm những video tiếp theo. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Hãy chi choi Kin. Bye bye.